Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Tiếp tục chủ đề về nhạc cổ điển trên màn ảnh sau Bach và Mozart. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là Ludwig van Beethoven. Trong khi cuộc đời của Mozart đã từng được miêu tả xuất sắc qua bộ phim Amadeus, thật khó để tìm thấy một phiên bản hoàn hảo cho cuộc đời của Beethoven trên màn ảnh. Một vài ví dụ có thể kể đến là bộ phim Copying Beethoven. Hoặc Immortal Beloved với diễn xuất tuyệt vời của Gary Oldman trong vai Beethoven. What is it? I don't understand it. What does it do? Thay vì tìm kiếm một bộ phim hoàn hảo về cuộc đời Beethoven, đa số đạo diễn lại lựa chọn đưa âm nhạc của Beethoven vào những bộ phim có màu sắc u ám hoặc đậm chất bạo lực. Những thước phim đó như một hành trình từ những điều đẹp đẽ thuở hồng hoang đến sự hỗn loạn trong ngày tận thế. Thuở ban đầu, thể xác giúp mình tồn tại nhưng cảm xúc mới là thứ giúp mình được sống. Trong bộ phim Equilibrium, nhân vật Preston, một cỗ máy không có cảm xúc, lần đầu được nghe nhạc và bản nhạc đó là bản giao hưởng số 9 của Beethoven. Qua ánh mắt, mình có thể cảm nhận được giờ phút đó bức tường vô hình và vô tình trong lòng Preston đã sụp đổ. Âm nhạc và cảm xúc gắn liền với nhau từ đó. Những giai điệu tuyệt đẹp của Beethoven đi cùng nhân vật trong những thời khắc êm đềm trước giông bão. Trong bộ phim Elephant, một cảnh sinh hoạt bình thường của những bạn học sinh trên nền nhạc sonat ánh trăng mang lại một khoảnh khắc thanh bình lạ lùng và khiến cuộc xả súng xảy ra sau đó trở nên khốc liệt và đau thương hơn. Hoặc trong bộ phim The Man Who Wasn't There, với phân cảnh nhân vật chính lắng nghe bản sonat bi thương của Beethoven. Và sự yên bình đó đôi lúc không đi liền với cảnh phim mà ngược lại còn làm tăng sự bạo lực hiện hữu. Ở cảnh phim sau trong Django Unchained, bản Felice của Beethoven vang lên trong nhà tên chủ đồn điện độc ác. Cùng với đó là sự hồi tưởng về tội ác của hắn, đã khiến nhân vật Faust không thể nào chịu nổi. Một cảnh phim khác còn đáng sợ hơn, trong bộ phim Misery, cảnh Annie, một người phụ nữ có vấn đề về tâm thần, chuẩn bị hành hạ nhà văn Poe. Bản nhạc sonat ánh trăng lại vang lên dịu dàng, cộng thêm lời thoại của hai nhân vật đã tạo ra một cảnh phim rùng rợn. Danny, whatever you think about doing, please don't do it. Không chỉ những bản nhạc nhẹ nhàng, Beethoven còn được biết đến với những bản nhạc kịch tính và hoành tráng, đặc biệt là bản giao hưởng số 5, Định mệnh. Trong bộ phim Another Man, Another Chance, giữa thủ đô Paris, cảnh đoàn người rũ rượi xếp hàng trong nạn đói. Bản nhạc vang lên, cái chết phía trước như một định mệnh không thể khước từ. Hoặc như trong bộ phim Cơn sốt đêm thứ 7, bản nhạc được cover lại theo điệu disco, theo chân nhân vật Tony bước vào vũ trường, nơi anh tìm thấy định mệnh của mình qua những điệu nhảy.
Sau những kịch tính là những lo âu như những cơn bão chực chờ ập đến trong lòng mỗi con người. Như bản sonat có tựa đề Bão tố được chơi trong bộ phim The Housemaid khúc đầu. Hoặc chàng thiếu niên Alex trước khi trở thành kẻ giết người cũng từng đàn bản nhạc Furious trong lo âu. Một trường hợp khác là gã sát nhân tâm thần Norman Bates trong Psycho phần 2. Và ở phần 1, Norman cũng đã cho thấy hắn là một fan hâm mộ của Beethoven. Kịch tính, lo âu và rồi cũng đến lúc sự hỗn loạn bùng nổ. Như trong Clockwork Orange, âm nhạc của Beethoven gắn liền với sự hỗn loạn trong tính cách nhân vật Alex. Và sự hỗn loạn này rồi lại dẫn đến những viễn cảnh tận thế. Và kỳ lạ thay, bản giao hưởng số 7 của Beethoven không hiểu vì lý do gì lại luôn được chọn cho những ngày cuối cùng của nhân loại. Điển hình như trong bộ phim Knowing. Hoặc trong X-Men Khải Huyền. Đó là những viễn cảnh tận thế trên màn bạc. Trên thực tế, loài người cũng đã từng trải qua những thời khắc tương tự như vậy trong Thế chiến thứ hai. Giữa vòng xoáy thời cuộc, một hoàng tử mắc tật nói lắp đã bất đắc dĩ lên ngôi vua. The King's Speech, bài diễn văn của nhà vua, là một câu chuyện đơn giản thông qua chi tiết nhỏ là tật nói lắp để kể một câu chuyện lớn về một con người, từ một người tự ti, mặc cảm về tật nói lắp trở thành người đọc diễn văn kêu gọi toàn dân ủng hộ cuộc chiến chống đất quốc xã. Bài diễn văn này đã định đoạt cho vận mệnh của một đất nước trước cơn lốc của thời cuộc. Trong vòng xoáy của binh đao, và bản giao hưởng số 7 của Beethoven lại vang lên, nhưng lần này không còn đại diện cho những lo âu, hỗn loạn hay bóng tối của ngày tận thế. Bản nhạc bây giờ là đại diện cho thứ ánh sáng cứu con người thoát khỏi những giờ phút đen tối nhất của cuộc đời. Và ánh sáng đó chính là hy vọng. In this grave, ours, perhaps the most fateful in our history, I send to every household of my peoples, both at home and overseas, this message, spoken with the same depth of feeling for each one of you as if I were able to cross your threshold and speak to you myself. For the second time in the lives of most of us, we are at war. Over and over again, we have tried to find a peaceful way out of the differences between ourselves and those who are now our enemies.
but it has been in vain. We have been forced into a conflict. For we are called to meet the challenge of a principle which, if it were to prevail, would be fatal to any civilized order in the world. Such a principle, Stripped of all disguise, is surely the mere primitive doctrine that might is right. for the sake of all that we ourselves hold dear, it is unthinkable That we should refuse to meet the challenge. It is to this high purpose that I now call my people at home and my peoples across the seas who will make our cause their own. I ask them To stand calm and firm and united in this time of trial. The task will be hard. There may be dark days ahead, and war can no longer be confined to the battlefield. But we can only do the right as we see the right and reverently commit our cause to God. If one and all we keep resolutely faithful to it, then, with God's help, we shall prevail.